Chúng mày muốn gì ở tao? Tao muốn thằng Hùng cá rô phải chết, và mày chính là sự lựa chọn. Nó là bạn tao. Không phải ngẫu nhiên mà mày được chọn đâu. Rút đi. Chị ơi. Mày phải giết thằng Hùng cá rô, không thì em gái mày sẽ phải chết. Chị ơi. Rút đi. Chị ơi. Rút đi. Mà kệ em. Rút đi. Dừng lại. Mày chỉ được phép chọn một. Tao không chọn ai cả. Mày bắt buộc phải chọn. Mời. Mày có 1 tiếng để khử thằng Hùng cá rô, nếu không em gái mày. Được. Mày có 1 tiếng để khử thằng Hùng cá rô, nếu không em gái mày. Đạn ta chôn ở rừng thông, gốc cây số 18, đến đó tìm đạn. Đại ca, có vẻ nó làm rất ổn. Xong việc rồi đại ca. Tốt lắm. Đưa tao về gặp em tao. Come on! Nằm xuống và im lặng. Cái gì? Mọi chuyện là như thế nào? Duy bị bắt rồi. Ở đâu? Tôi sẽ đi giúp. Chúng nó ở căn nhà Hoang. Là Lucifer. Xong rồi đại ca. Tốt lắm. Em tao ra được chưa?
S.W.A.T. Thằng ngủ cá rô vẫn còn sống. S.W.A.T. Đại ca. Chị đã giết hùng cá rô là sao? Mày nói ít thôi. Chúng mày có thể đi rồi đấy. Rồi đi rồi. Đại ca, S.W.A.T. chết rồi, chúng ta bị lừa rồi. Giết nó thế nào? Xuống tầng 2 trước đi. Chị cẩn thận đấy. Nhanh lên. Dậy đâu. Chị, dường như đây gặp nguy hiểm. Tầng 2. Ok, tôi xuống luôn. Dừng tay. Đuổi ra nó. Đứng im. Đứng im. Hey. Đi rồi. Lucifer đã xuống. Luôn này, I've got it. Đi rồi. Anh vẫn còn sống à? Chuyện này là sao chị? Đi thôi, để nói sau.